Vâng, mình xin chào tất cả các bạn nhá. Chúc các bạn có một buổi tối vui vẻ, tràn ngập yêu thương bên mái ấm gia đình. Vâng, em xin chào, mời người có mặt trên livestream của em vào tối ngày hôm nay nhá. Xin chào mọi người là hôm nay là nguyên là em, cũng, xin phép mọi người là em, nghỉ live tối hôm nay, nhưng mà do đã chót sáng ngày đã lên, đăng lên với mọi người là hẹn mọi người vào tối nay rồi, nên là em phải giữ đúng lời hứa là phải lên, giao lưu và kể chuyện với quý vị khán giả. Hiện tại là nhà em đang có tí, công việc bận. Cho nên là em, tranh thủ em lên gặp gỡ và kể chuyện với quý vị khán giả để cho nó đúng với lời hứa và đúng uy tín, không để, thất vọng những, mong đợi của quý vị khán giả. Vâng, em xin chào, 15 người đang có mặt trên livestream của em vào tối ngày hôm nay nhá. Vâng, cháu chào cô Băng, anh chào bác Phạm, anh chào, Trung77 Lê. OK, anh cảm ơn em. Vâng, như thường lệ, trước khi, vào, giao lưu, gặp gỡ, kể chuyện với quý vị khán giả thì mỗi người cho em xin một nút like đi ạ. Vâng, có quý vị khán giả nào chưa like thì nhớ nhấn nút like ở dưới phía cuối màn hình nhá, cho em xin một nút like và một nút chia sẻ. Em xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người ạ. Và như thường lệ, kể chuyện giao lưu với tất cả các quý vị khán giả, em xin chúc tất cả mọi người có một buổi tối vui vẻ, tràn ngập yêu thương bên mái ấm gia đình. Và em cũng xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và đăng ký ủng hộ kênh em trong suốt thời gian vừa qua. Một lần nữa em xin trân trọng cảm ơn và kính chào tất cả các quý vị khán giả xem buổi livestream tối ngày hôm nay của Tuấn Cháy vào ngày 17 tháng 8 năm 2023. Như thường lệ em Tuấn Cháy sẽ lên giao lưu, gặp gỡ quý vị khán giả vào thứ ba, thứ năm, thứ bảy hàng tuần. Và hôm nay là thứ năm, em sẽ lên giao lưu kể với quý vị khán giả câu chuyện về những câu chuyện ngày xưa trong trại giam Cứu Đậu ở chỗ Thái Bình em sống trong cái thời khét mù các bạn. Nếu đúng như ngày xưa ở chỗ em, nếu trong trại giam cứu tỉnh các bạn nhé, ở dưới giam cứu huyện thì nó còn dễ thở, nhưng đã bước lên trên trại giam cứu tỉnh các bạn, bước từ cổng đỏ bước vào, từ ông giáo các bạn nhé, cho đến tự giác những người, chịu trách nhiệm các bạn là đứng ngoài đầu cổng phục vụ ấy, là người ta đã có cái cách hành xử, đối xử với từng anh em lính mới khi bước chân vào trong buồng giam. Trong số đó các bạn ở trong các kiên giam ở trại Đậu thì nó có 7 kiên tất cả các bạn, từ kiên 1 đến kiên 7, kiên 5 nó là thuộc kiên nữ rồi. Nhưng cái kiên có 2 kiên mà để cho những anh em phạm nhân mà có những người nào mà từng đi trường, đi trại rồi mà từ trại Đậu ra như ở Thái Bình em thì phải nhớ đời nhất là cái 2 kiên, kiên 3 và kiên 7 các bạn. Thì ở cái thời điểm đấy các bạn biết là cái kiên 7 ở Thái Bình, thời điểm có anh Tuấn Ga các bạn là một giang hồ các bạn nhé, là một giang hồ từ ngoài xã hội đấy, cho đến nhà tù các bạn là anh ấy có số má và khi vào đến buồng giam các bạn là người ta sống theo cái kiểu phát xít, sống theo kiểu chèn ép các bạn. Thứ nhất là từ cái cuộc sống và từ cái đi lại trong buồng giam, nó theo thành một cái luật bất thành văn trong nhà tù theo những cái nếp của những người anh em tù cũ các bạn, hoặc là những người tù già người ta đi trường đi trại nhiều đấy, người ta tự tạo ra cái luật trong buồng, đấy, nó thành một cái nếp rồi. Mà vì vậy khi tất cả những anh em lính mới từ các kiên các bạn nhé, mà khi xử án xong đến án vào khu vực chờ tàu kiên 7 mà nghe đến có anh Tuấn Ga mà anh gây án các bạn, mà anh đang cải tạo trong cái kiên 7 hoặc kiên 3 các bạn, thì tất cả những người anh em thực sự các bạn là cứ tập xác định, không khác gì như kiểu là mình, đánh, tài xỉu vậy. Bốc thăm trúng thưởng này các bạn, nếu như không may mà vào đúng cái buồng
mà của anh tốn ga các bạn nhé, anh ấy cầm buồng thì thực sự các bạn là cứ xác định những con vợ đấy nếu như không quen biết, đấy, hoặc là không có gửi gắm thì cứ tập xác định luôn là những con vợ đấy là biết bền bệt. Như bản thân em các bạn cũng trải qua mấy tăng trường trang trại rồi, bước chân vào trại đậu đấy cũng 3 lần rồi, nhưng em có quen biết và cũng được chỗ gửi gắm, anh em cũng quen biết. Vì sao là cũng quen biết là em của anh Tuấn Ga các bạn. Và vì em hiểu được cái cuộc sống, cái quy luật và những người anh em phạm nhân các bạn, lính mới không quen biết ấy, gọi là những bà con nhân dân tệ các bạn, ở khắp các tuyến huyện hoặc thành phố bước chân vào trong trại đậu các bạn, nếu không được gửi gắm, không quen biết thì đúng là xác định luôn, buồn luôn, khổ luôn của cái tăng tù đấy. Hoặc là những anh em là có những cái bản án, em chia sẻ các bạn, có những cái bản án mà mang cái tội hiếp dâm, nếu như vào buồng anh Tuấn Ga các bạn gặp phải anh Tuấn Ga thì cứ xác định luôn là những chuỗi ngày tháng mà nằm chờ tàu các bạn, hoặc là những cái buồng mà nằm chờ xét xử các bạn, chờ điều tra xử án đấy các bạn, mà những buồng đấy gặp anh Tuấn Ga thì cứ xác định là anh bóp rái cho cả luôn những là ngày tháng ở trong giam cứu đi các bạn. Mà vì vậy có nhiều như anh em đã tự đăng suốt và cũng có như anh em các bạn bị không chịu được những cái đòn vọt của anh ấy, mà có những người anh em đã ra đi từ cái kiên bẩy thì các bạn. Thì câu chuyện này nó chia sẻ các bạn là có trường hợp đấy, vào trong buồng giam sống kiểu méo kiểu và cũng bị luật lá và đã ra đi. Nhưng với cái chế độ của anh ấy và anh có tiếng nói và đến bản thân cán bộ các bạn cũng phải dè chừng anh ấy, bởi vì nếu như mà không thuận theo ý anh, mà không đáp ứng được nhu cầu như của anh ấy, thì thực sự các bạn là cái kiên nó sẽ loạn lên và tối đến các bạn, coi như là cả cái khu vực mà nơi anh giam giữ các bạn, không khác gì như một cái chợ vỡ. Và anh phá phách các kiểu các bạn, mà vì vậy những ông giáo các bạn bắt buộc là phải chiều theo ý anh ấy. Anh có cái nhu cầu gì cần đáp ứng các bạn là những ông giáo là người ta vẫn phải chiều theo ý của anh. Mặc dù sống trong cái thời kỳ thực sự các bạn là cái nhà án 7 hay là cái trại đậu, các bạn cái thời đấy là nó cũng khét khét từ trên đến dưới, từ những ông giáo cho đến những tự giác hay cầm buồng các bạn. Nhưng trong góc độ của nó là sơn ăn từng mặt, ma nát từng người các bạn. Em nói thế là các bạn hiểu, mọi người hiểu được là ở ngoài xã hội các bạn là anh cũng phải như thế nào và nhà anh có quan hệ như thế nào các bạn. Thì những ông giáo hay là đến những tự giác các bạn phải dè chừng anh, không dám lấn sân và không dám giỡn mặt với anh. Nếu như những anh em phạm nhân khác các bạn nhé, mà theo cái kiểu tù vào nối tiếp tù ra ấy, khi làm buồng các bạn, cầm buồng đấy mà được anh em người ta đội lên các bạn, người ta đôn lên ấy, thì thực sự các bạn là nếu không có bản lĩnh, không có tố chất và không có mối quan hệ gì các bạn, thì vào trong cái buồng đấy mà cầm buồng các bạn, thì là phải theo sự chỉ huy, sắp đặt của những thằng tự giác bên ngoài. Nhưng đây anh Tuấn Ga này các bạn, thì góc độ của anh nó khác. Anh làm theo góc độ của anh ấy, anh thích như nào là anh làm như vậy. Mà vì vậy các bạn, tất cả một cái Kiên 7 hay là cái Kiên 4 cái thời kỳ năm 2010 các bạn, là anh ở đấy thực sự các bạn là cả một Kiên 7 nó im phăng phắc, nó nề nếp, đâu vào đấy các bạn. Bởi vì vậy nên là các ông giáo ông ấy giao toàn quyền cho anh ấy quản lý cái buồng giam chờ tàu ở Kiên 7 các bạn. Thì là em chia sẻ các bạn là ở cái nhà giam chờ tàu ở cái trại đậu thời ngày xưa, đấy, nó chỉ bé thôi các bạn. Nó thơ cái trại đậu nó xây từ thời Pháp thuộc, có sức chứa của nó chỉ tầm hơn 20 phạm nhân thôi. Nhưng trong cái buồng giam các bạn biết là xây từ thời Pháp thuật, mà các bạn đã được nghe chia sẻ rất là nhiều những câu chuyện kể về trại đậu ấy, là xây theo kiểu gạch xỉ các bạn nhá, gạch ba vanh ấy, và cái vôi vữa ngày xưa nó ẩm mốc, và những cái nền, những cái bục mình nằm các bạn là người ta láng bằng những cái xỉ vôi. Mà vì vậy các bạn biết là theo năm tháng đấy là nó mòn, và anh em phạm nhân như là người ta cứ quét các bạn nhá, dọn vệ sinh rồi dần dần nó cứ mòn đi các bạn. Nó hàng mấy chục năm rồi. Và theo những năm tháng nữa cuối cùng những cái nền, những cái xà, những cái giờ, những cái bục nằm các bạn nó lõm theo hình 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 hình, lòng chảo các bạn.
Mà vì vậy khi mỗi lần anh em mà có muốn nằm nghỉ đấy các bạn biết là người ta phải rải lên rất là nhiều lớp chiếu để làm gì? Để cho nó khỏi cậy lưng và để có thăng bằng được nằm cho nó chuẩn, có đỡ phải đau lưng các bạn. Với góc độ ở trong cái nhà chờ tàu em chia sẻ các bạn là xây thời Pháp thuộc đấy, vào nó không khác gì như một cái trang trại chuồng trâu, chuồng bò vậy. Nếu như về những cái mùa, nồm ẩm các bạn nhé, mà những anh em phạm nhân các bạn, mà người ta không chế ra những quả màn nó không khác gì như kiểu là Bắc Rạp ở những đám cưới các bạn, những cái hội nghị đấy các bạn, là không thể nào mà sinh hoạt hay không thể nào mà có thể là sinh sống hàng ngày các bạn ở trong cái buồng giam được. Bởi vì là nó quá ẩm ướt, nó quá xuống cấp rồi các bạn. Thậm chí là đến tối đến em chia sẻ các bạn là đến tối đến nhá, ở trong buồng giam, cái lỗ cống các bạn, là anh Tuấn Ga này anh phải cắt cử một người ấy chuyên môn là phải có trách nhiệm là trực cái lỗ thoát nước ra ngoài đằng sau các bạn, là canh chuột. Và thậm chí đến buổi tối sau khi mà không sử dụng đến nước nữa các bạn nhé, là phải có người là chuyên môn lấy một cái chai nước mắm, ong tây đấy các bạn, là đút nút, đóng một chai nước và đút nút vào cái lỗ thoát nước ra ngoài đằng sau đấy. Nếu như không làm như vậy các bạn, là những con chuột cống to á, nó sẽ chui vào trong đấy và nó sẽ cậy phá ăn những cái đồ đạc của những anh em phạm nhân ở ở bên trong. Những anh em nào em chia sẻ các bạn là những anh em nào mà từng đi qua trại đậu rồi thì mọi người thấm và hiểu được là những năm tháng ở đấy nó cơ cực như thế nào. Từ trên xuống dưới các bạn, từ chỗ ăn chỗ ở nó không được thoáng mát hay sạch sẽ như bây giờ đâu. Như bây giờ bước chân lên trên trại mới rồi thì nó không khác gì như một cái trại lớn cả các bạn. Đánh galito và người ta ốp lát và dùng nước máy. Nó không như ngày xưa các bạn. Ngày xưa nước máy là tính theo giờ các bạn nhé. Căn giờ để mà hứng những cái nước đấy để mà uống, nước máy để uống đấy. Còn những cái buồng nào mà những lái xe hay bà con nhân dân ấy mà không để ý đến những cái giờ mà người ta bơm nước các bạn, thì thực sự các bạn là không có nước cho những ông tướng tượng trong buồng để người ta sử dụng người ta uống chè hay là đun nấu các bạn, thì những con vợ ngày hôm đấy là xác định luôn. Mà vì vậy sống trong cái thời kỳ ở trong trại đậu các bạn, nói chung là ở tất cả các kiên các bạn, từ đến nhà án một các bạn, kiên một nó thuộc dạng nhà án một đấy các bạn, là nó cũng khét rồi, các bạn nhé. Tất cả các kiên, từ đến kiên nữ là kiên 5 các bạn là nó cũng khét, bởi vì sống theo cái đế chế thời ngày xưa các bạn, là nó khét từ trên đến dưới rồi. Mà vì vậy các bạn, những ông giáo làm sao người ta không thể dập được. Khi anh Tuấn này các bạn, anh ấy là một người thực sự các bạn là anh, em không nhớ nổi là anh ấy sinh năm bao nhiêu, nhưng mà em áng chừng là anh khoảng thế hệ 8X, khoảng tầm sinh năm 80, 81 thôi các bạn. Nhưng với cái con người anh các bạn thì đi tù rất là nhiều rồi, sống ở trong tù nhiều hơn là ở ngoài xã hội. Đến các bạn biết nhá, các bạn phải hiểu là đến năm 2019 đấy, em đi một cái tăng, cưỡng đoạt tài sản các bạn, mà em còn gặp anh đúng là cơ duyên đến với nhau. Đấy, mấy tăng trường, tăng trại, anh em đều gặp nhau trong hoàn cảnh là ở trong tù các bạn. Đến năm 2019 các bạn, em gặp anh ở cũng nhà án 7 các bạn. Thì ở thời điểm đấy là cái án 7 người ta xơi mấy, em xin review các bạn là trại đậu ở cái trại mới bây giờ là người ta án 7 ấy, là nó có cả một cái khu để chuyên điều tra và xét xử, chuyên đi cung những phạm nhân mới các bạn mới vào đấy. Còn một dãy là chuyên để chờ tàu. Thì cái thời điểm đấy là anh Tuấn Ga anh cũng mới bị bắt, anh nhốt ở khu vực ở cái khu dưới là khu điều tra các bạn. Nhưng gặp lại anh ấy các bạn, con người anh ấy vẫn cứ vip như ngày xưa vậy. Những cái bản án của anh đi các bạn, không đơn thuần là những án mắc màn đâu các bạn, thấp nhất là cũng phải tầm 5 năm trở lên các bạn nhé, còn không thì 7 đến 8 năm các bạn. Có một bản án anh đi dài nhất là gần 20 năm. Cái bản án gần 20 năm là em chia sẻ, tí nữa em sẽ chia sẻ với quý vị khán giả những câu chuyện, ngày hôm nay tại sao là anh Tuấn Ga lại, gọi là, có tiếng ở trong mặt trại giam cứu ở Thái Bình. Hiện tại đến bây giờ các bạn nhé, khi anh bước chân đến vào trong trại giam cứu của tỉnh Thái Bình các bạn nhé, trại Minh Lãng đến hiện tại bây giờ các bạn, khi anh bước chân vào đến cổng phủ thôi các bạn, là nói đến Tuấn Ga các bạn, từ những ông trực trại hoặc là những ông đội trưởng đội quản giáo đến ban giám thị các bạn nhé, là người ta cũng đều biết về con người của anh ấy như thế nào các bạn. Bởi vì con người anh ấy bày bựa, quen rồi các bạn, quậy phá
ở đâu anh cũng coi không khác gì như là ở nhà anh cả. Anh làm theo cái sở thích của anh các bạn, đi vào trong buồng cũng vậy. Em khẳng định một câu là những tăng trường, tăng trại em gặp anh ấy các bạn, ở trong môi trường giam cứu thôi, nhưng đều là những người cầm buồng các bạn, và có trách nhiệm ở trong buồng, chứ không bao giờ chịu làm sĩ quan hay bộ đội cả, các bạn nhé. Khi mới vào thì không thể nói em gì cả, nhưng trước sau gì anh sẽ được đôn lên làm cầm buồng các bạn, ít nhất phải là phó buồng các bạn. Bởi vì, anh sống theo cái kiểu đúng như ngày xưa các bạn nghe em chia sẻ rất nhiều những câu chuyện là cái thời điểm đấy là tù thời kinh tế rồi các bạn. Cách đây từ chục năm về trước này các bạn, là tù những ông giáo hoặc là đến tự giác các bạn nhé, là người ta đã xác định là vào làm kinh tế rồi. Có những người anh em các bạn biết là người ta vi phạm pháp luật đấy, mà người ta khi bị bắt, đấy, người ta đã đàm phán với gia đình là khi xử xong các bạn nhé, là lo lót để ở lại cái trại giam cứu của tỉnh em các bạn, để làm gì? Để người ta cải tạo và người ta chủ yếu của người ta là để người ta làm tiền các bạn. Có những người anh em các bạn biết là người ta làm tự giác cái đấy, người ta phụ giúp việc cho cán bộ đấy, người ta làm kinh tế cho cán bộ và người ta cũng làm kinh tế luôn cho người ta. Cứ đến hàng tháng các bạn, là theo cái tiêu chuẩn chế độ gặp riêng đấy, là người ta lại phím với vợ lên, các bạn gặp riêng và người ta găm cắm tiền mang ra để cho vợ người ta mang về gia đình các bạn. Có những người anh em sau khi ở cái thời điểm đấy các bạn biết là đi trại về các bạn, về một cái là mua xe tay ga luôn, và có trường hợp là về một cái các bạn là có tiền để làm nhà. Thì các bạn biết là sống trong cái môi trường ở giam cứu ấy, tất cả đã là tù tội các bạn nhé. Những người người ta có vị trí, có số má, có trách nhiệm ở trong trại hay là trong buồng giam các bạn, là nếu như người ta mà có cái chân giúp việc cho cán bộ các bạn, thì đa số những thành phần như vậy là thành phần trắng cỏ, bao giờ người ta cũng nghĩ đến cái lợi cá nhân của người ta các bạn. Có những người anh em các bạn biết là mặc dù là án dài các bạn nhé, khi người ta được làm buồng các bạn, là người ta quay cóp các đủ kiểu, các thể loại các bạn, tiền nong để người ta tập hợp vào và người ta gom góp để người ta mang đi trại lớn. Những bao đồ các bạn, rồi những cái đồ dùng cá nhân, đồ dùng khăn mặt các bạn, tất cả đồ dùng quân tư trang, người ta sắm, chuẩn bị để cho đủ vài ba năm cải tạo ở bên trong trại giam của người ta các bạn. Sống trong cái môi trường đấy, những anh em nào đi rồi thì hiểu được là cái cuộc sống trong nhà tù các bạn, nó rất là khốn nạn, rất là bất công. Có những gia đình em chia sẻ các bạn là thời kỳ ở giam cứu đến bây giờ ấy, có những gia đình ấy mà có những anh em mà mới đi vào trường, vào trại lần đầu tiên các bạn nhé, chưa hiểu biết gì về trường trại thì cứ nghĩ như cuộc sống ở bên ngoài ấy, cứ nghĩ là gia đình nhà mình gửi vào cái gì cho con em của mình hay chồng con mình là vào trong đấy là được nhận hết. Nhưng cái đấy không phải, cái đấy là cái suy nghĩ sai hoàn toàn. Nếu như những người gia đình, anh em hay vợ chồng, con cái của nhà mình ở trong buồng giam, người ta phải có số má như thế nào các bạn, phải có tiếng nói trong buồng ấy, thì mới được, gọi là, dùng một số đồ ở trong cái túi quà ấy thôi. Còn nếu như là bà con nhân dân tệ các bạn, thì không bao giờ có cái tuổi gì, không bao giờ có cửa gì để mà dùng được những cái món đồ như vậy. Thời kỳ anh Tuấn Ga em chia sẻ các bạn, thời kỳ anh Tuấn Ga, anh cầm buồng rất là nét, có trên có dưới các bạn. Cả một cái buồng giam hay thậm chí là cả một cái kiên giam các bạn nhé, tối đến các bạn im phắc. Ban ngày các bạn biết là không như ở trong buồng giam các bạn, thời kỳ em ở cùng buồng anh, cả buồng im phắc, mà buồng chờ tàu các bạn biết là hơn 20 người. Nếu như không có người mà người ta cứng cáp, không có người ta có tiếng nói các bạn, không có bản lĩnh, không có gan các bạn, để làm được cái việc đấy, thì không khác gì cái trại giam cứu các bạn, nó như một cái chợ vỡ vậy. Mà vì vậy những ông giáo các bạn, bắt buộc người ta phải lấy độc trị độc, là người ta lấy tù trị tù. Đa số những anh em nào mà tái tù nhiều các bạn, mà có tiếng tăm, tên tuổi các bạn, thì bao giờ vào trong buồng giam là cán bộ bao giờ người ta cũng nhắm đến và người ta sẽ gây dựng để duy trì cái buồng giam,
và nói chung là cũng có nhiều cái lợi cho những ông giáo các bạn. Mà vì vậy anh Tuấn Ga ấy, tất cả những cái án từ của anh các bạn nha, những cái tăng trường tăng trại của anh, những cái tăng án của anh khi vào trong trại giam cứu á, lúc nào cũng là vị trí số một các bạn, ở trong các buồng giam. Mà vì vậy các bạn biết là tất cả những cái buồng giam mà do cái sự quản lý của anh các bạn, tất cả những người anh em nào mà từng trải qua ở giam cứu mà đã chung sống cùng với anh Tuấn Ga thì đúng như để ra mà nói nhá, những người đấy mà đã trải qua được cái luật lá hay qua cái cửa của anh Tuấn Ga thì thực sự ra mà nói các bạn, về cái tăng tù đấy các bạn, cho thêm tiền các bạn nhé, cũng không dám vi phạm nữa. Thực sự các bạn, đấy là cái câu nói em nói để cho mọi người hiểu được là cái góc độ là nó khét và nó khắc nghiệt như thế nào. Tất cả những con vợ khi bước vào buồng giam của anh Tuấn Ga, em chia sẻ các bạn là vào đầu tiên các bạn, coi như là anh không ràng không nói gì, kệ, để cho lái xe. Thì là em chị em review các bạn biết là khi lính mới ở các kiên hay ở các buồng hay là ở ngoài xã hội bước chân vào buồng giam các bạn nhé, là ở thời kỳ ở cái trại đậu đấy các bạn, nó có cái khốn nạn và cái khổ sở như thế này. Thì tất cả những lính mới khi bước vào buồng giam là những người cầm buồng như anh Tuấn Ga chẳng hạn, là anh không bao giờ anh để ý, không bao giờ anh đoái hoài gì đến những cái anh em lính mới vào cả các bạn. Thì là vào khi có lính mới vào đến buồng giam là những người lái xe các bạn, sĩ quan bộ đội là người ta có trách nhiệm, đấy, bắt phạm nhân mới này ngồi vào một góc các bạn nhé, và đồ đạc người ta để gọn vào một chỗ. Đấy, chờ sau khi điểm buồng xong, nếu như buổi sáng các bạn nhé, thì là chờ đến giờ ăn cơm xong các bạn, là bắt đầu người ta mới rở những cái túi đồ của những anh em phạm nhân mới. Hay như buổi chiều các bạn, sau khi giờ điểm xong các bạn nhé, là bắt đầu là những sĩ quan, những lái xe bắt đầu người ta mới rở những túi đồ đạc của những anh em phạm nhân mới các bạn, và người ta bắt đầu ấy hội chợ, người ta mới coi như là sưu tầm tất cả những cái món đồ của những anh em phạm nhân. Mọi người phải hiểu rằng là cái cảnh mà khi cái túi quần áo, túi đồ của những người lính mới bước vào buồng giam các bạn không hiểu được cái cảm giác là lái xe và sĩ quan bộ đội các bạn, nó xâu xé vào cái túi quần áo ấy, nó tranh giành không khác gì như một bầy chó hoang các bạn khi kiếm được một cái miếng mồi các bạn, người ta xâu xé. Những cái quần, cái áo, cái nào áo đẹp các bạn nhé, thì là nó dành cho sĩ quan bộ đội. Những cái nào mà sĩ quan, ông tướng người ta không dùng các bạn, rồi mới dành đến lái xe, và lái xe người ta không thích nữa các bạn, phải đến lượt của mình. Thì cứ tù vào nối tiếp tù ra đấy, thì là cứ người nọ mất các bạn nhé. Ví dụ anh A này vào bị hội chợ mất rồi, thì đến lượt anh B vào các bạn, thì là anh A khi có tên tuổi mà được được, gọi là, lọt vào mắt của những người cầm buồng đấy các bạn, thì là sau đó lại hội chợ, lại cướp lại của những người đằng sau nữa đi vào tiếp các bạn. Thì tù thì cứ cứ nô tù vào nối tiếp tù ra các bạn, cứ người nọ cướp đồ của người kia. Nhưng được một cái là ở trong buồng giam các bạn, ở tỉnh em thì được cái là anh em người ta rất là vẫn còn có một tí tình người. Nhất như anh Tuấn Ga các bạn, người ta vẫn một tí tình người dành cho nhau. Những khi vào trong buồng giam cứu rồi các bạn, ở nhất là những buồng chờ tàu ấy, những anh em nào có gia đình hay là không có gia đình các bạn, thì khi bước vào đấy rồi các bạn, và đến ngày chuẩn bị đi trại, khi mình ký giấy sức khỏe các bạn, thì là những ông tướng, ông tượng cầm buồng ở trong buồng giam đó các bạn, là người ta sẽ bảo những lái xe, sĩ quan bộ đội ấy là sẽ sắm sửa đồ đạc cho những anh em. Đấy, là chuẩn bị đi trại như người ta sắm cho cái làn, cái bát, hay là gói lạc, gói mắm tép các bạn, hoặc là đôi dép. Còn những anh em nào ấy mà thuộc dạng gia đình quan tâm ấy, mà có ít đóng góp nhiều cho buồng giam các bạn, thì là những ông tướng cầm buồng đấy là người ta sẽ lưu ý và người ta sẽ quan tâm đến nhiều hơn. Ví dụ như quần áo hoặc là bàn chải, kem đánh răng, khăn mặt các bạn, thì là người ta sẽ chuẩn bị cho tươm tất hơn. Còn nếu như anh em nào mà sang pha mi các bạn, không có gia đình thì anh em người ta cũng chuẩn bị, nhưng với mức độ tương đối thôi, không được ưu tiên như những anh em có gia đình kia. Mà vì vậy các bạn, khi tất cả những anh em mà trở vào cái buồng mới như của anh Tuấn Ga thì thực sự các bạn là chỉ có thét, khóc các bạn, chỉ có khóc.
mà không dám thổ lộ ra các bạn. Khi cuối ngày các bạn, tất cả những lính mới nhé, khi vào đầu giờ buổi sáng hay đầu giờ buổi chiều thì tất cả cái luột lá các bạn là anh để dành về đến buổi chiều tối. Thì sau khi đến giờ điểm xong, đấy, là bắt đầu lúc bây giờ là những ông giáo là người ta với khóa hết cửa kiên, cửa buồng vào rồi là người ta hết giờ làm việc của người ta các bạn. Là người ta ra ngoài sân, người ta thể dục thể thao hoặc là có những cán bộ mà không phải là ca trực của các ông ấy thì là các ông về. Thì lúc bây giờ các bạn là anh ấy bắt đầu với lôi những phạm nhân mới ra và làm luật và hỏi han trích ngang về tội danh của từng phạm nhân một. Có những phạm nhân thực sự các bạn là vào trong đấy nhỡ chót mắc cái bản án hiếp dâm. Thực sự các bạn là gặp nếu như gặp anh Tuấn Ga các bạn, thực sự là chỉ có xác định, ngu luôn, buồn luôn cho những ngày tháng ở lại đấy. Thì vào trong giam cứu nó không như ở trên trại lớn các bạn. Như trên trại lớn các bạn nhé, các bạn dẫy về những cái đội này các bạn không chịu được, hoặc là xích mích va chạm các bạn dẫy đi thì là những ông giáo ấy, thì là người ta có thể đẩy các bạn đi buồng khác, đẩy các bạn đi đội khác. Nhưng ở trong giam cứu các bạn, thì nó là luật bất thành văn trong nhà tù rồi. Vào thì dễ, nhưng ra thì khó các bạn. Chỉ trừ bao giờ trường hợp là những người trực buồng, những ông tướng tượng trong buồng các bạn, người ta không chấp nhận, đấy, người ta không thích thì người ta cất lời nói lên để những ông giáo người ta sẽ đẩy đi nơi khác. Mà vì vậy những anh em lính mới bước chân vào buồng anh Tuấn Ga các bạn, thì cứ xác định là hiểu hàng luôn. Con người anh các bạn, không bao giờ ít khi anh động chạm đến những người lính mới, chủ yếu các bạn là cho lái xe và những sĩ quan đó các bạn. Ông tướng nên là người ta luột lá, thì đó là cái luật bất thành văn trong nhà tù rồi. Nếu như vào trong buồng giam mà không có anh em quen biết gửi gắm hoặc là đỡ đần các bạn, thì coi như gặp vào cái buồng anh ấy thì thực sự các bạn là cứ xác định, tập xác định toàn tập luôn. Cái câu chuyện ngày này em chia sẻ gửi đến quý vị khán giả là có một cái phạm nhân mà cách đây hơn chục năm rồi các bạn. Tại sao mà anh Tuấn, anh lại có cái tiếng tăm nổi trội các bạn, và tên tuổi vẫn còn vang danh đến bây giờ ở trong giam cứu ở tỉnh Thái Bình. Mặc dù từ ở trại cũ, trại đậu ngày xưa các bạn nhé, mà cho đến trại mới bây giờ mà sao những ông giáo, các ông giáo và những anh em phạm nhân các bạn khi nói đến Tuấn Ga các bạn, những người nào mà đi trường đi trại rồi các bạn, nói đến Tuấn Ga thì 10 người thì 10 người đều biết cả. Cách đây hơn chục năm rồi, anh cũng cầm một cái buồng 5 kin 7 các bạn. Thì ở cái thời điểm đấy thì em chia sẻ mọi người là ở cái thời điểm đấy ở trại đậu kin 7 thì người ta vẫn có câu là "Vào kin 3 ra kin 7" các bạn, thì nó khét mù từ trên xuống dưới. Có một anh lính mới này, anh có mắc một cái bản án là tội danh là chống người thi hành công vụ các bạn. Và sau khi vào cái buồng giam đấy thì số của anh cũng đen đủi, của các anh phạm nhân mới này cũng đen đủi để vào đúng cái kiên 7 vào cái buồng 5 kiên 7 do anh Tuấn Ga, anh cầm cái buồng mới này các bạn. Thì thực sự các bạn là những cái tội danh đấy mà khi bước chân vào trong giam cứu mà cái tội danh chống người thi hành công vụ các bạn, những cái tội đấy bước chân vào trong giam cứu thì những ông giáo các bạn, người ta cực ghét. Bản thân cái anh phạm nhân đấy khi bước chân vào đến giam cứu các bạn nhé, vào đến khi được xét xử từ ở dưới tuyến huyện, thì là cái vụ án của anh phạm nhân mới này là đầu tiên là gây ra ở dưới tuyến huyện các bạn. Và sau khi giam cứu ở dưới tuyến huyện lên xét xử và đưa lên chờ tàu ở án 7 trại đậu các bạn, thì bước chân vào đến nhà chờ tàu là anh phạm nhân này ấy, đã có vẻ ghẻ đèn, có vẻ nghênh ngang với bản chất của anh ở ngoài xã hội đấy, cũng là theo anh nọ em kia các bạn. Và cũng vào đấy cũng thể hiện ý ta là một người xã hội các bạn, và trong đấy cũng tỏ ra thái độ ngang ngược khi bước chân vào đến nhà án 7 các bạn, thì là tự giác người ta khám đồ các bạn, đã tỏ ra thái độ không xanh chín. Mặc dù cái anh phạm nhân này đã từng trải qua một tăng án rồi các bạn, và đến khi bước chân vào đến phòng làm việc của những ông giáo, thì ở thời điểm đấy là nhà án 7 là do ông Chiến Chim các bạn, ông ấy làm phó quản của cái nhà án 7 đấy các bạn, thì vào đấy đã ghẻ đèn ông nói chuyện
kiểu, ngang ngược, xách mé các bạn. Và ông đã rút đồ ra các bạn, rút cặp ngựa ra, gậy cao su ra, ông đã sinh hoạt cho một trận bét tè nhèo. Và sau khi các bạn biết là ra ngoài lấy trích ngang xong các bạn, và được ra ngoài thì tự giác. Lúc bây giờ các bạn Mỹ An chia sẻ các bạn review bạn tí là khi ở trong buồng làm việc, trong phòng làm việc của những ông giáo xong các bạn nhé, thì những ông giáo ông hỏi cung, lý lịch trích ngang xong và ra đến ngoài là lại tiếp tục nhiệm vụ của những anh em tự giác đấy. Thì lúc bây giờ ngoài là người ta đã khám đủ khám đạt xong rồi, và lúc bây giờ các bạn người ta ra, người ta với luật lại, thì cái anh phạm nhân này anh cũng căng các bạn, anh cũng căng các bạn nhé, cũng tỏ ra thái độ, cũng "Bố mày không sợ ai" đấy, thể hiện là bố mày là một người xã hội thực sự. Và vào đấy các bạn bảo bản thân cái anh phạm nhân ấy cũng to con các bạn, cũng tầm 70 cân, cao cũng tầm 1,7 các bạn, cũng định bật lại hai thằng tự giác. Thì đầu tiên là anh phạm nhân này vào chỉ nghĩ là cái kiên giam này nó chỉ có 2 tự giác thôi, nhưng không ai ngờ được là cả một dàn tự giác của nó các bạn, cả bán tự giác nữa, nó rơi vào tầm 5 đến 6 người các bạn. Thì sau khi các bạn biết là anh ấy tỏ thái độ với cánh tự giác các bạn, và nó đã nháy nhau, các bạn biết là nó cui vào, nó táp lô thực sự các bạn, một trận lên bờ xuống ruộng. Và đến ông giáo các bạn, ông Chiến Chim, ông nhìn thấy có vẻ là không hài lòng về những cái anh tự giác, anh luật các bạn. Ông tiếp tục ông ra, ông lại sinh hoạt cho một trận nữa. Và lúc bây giờ các bạn biết là cái anh phạm nhân này thực sự là phải nói là con người cũng bản lĩnh thực sự các bạn, cũng thể hiện đúng đẳng cấp của mình là một người xã hội các bạn, cũng dám đứng lên thực sự các bạn này, cũng định bật lại ông Chiến này, nhưng không thành các bạn. Cả một đội ngũ cán bộ người ta vào nữa các bạn, và cuối cùng là người ta áp tải vào đến buồng. Thì vào đến buồng giam thì vào gửi gắm đúng vào buồng của anh Tuấn Ga này. Và sau khi vào đấy các bạn, kèm theo những lời gửi gắm của ông Chiến là ông quản giáo các bạn, và những anh em tự giác nữa, thì thực sự các bạn là cả buổi tối hôm đấy, các bạn biết là anh Tuấn anh vẫn bình thường như lúc chiều các bạn, là chưa điểm trước thì anh vẫn để cho bình thường. Thì con vợ lính mới anh phạm nhân lính mới này mới bước vào buồng ấy, thì là anh vẫn cứ để đóng góc, bó gối củ pha một chỗ các bạn. Và những cái đồ đạc ở bên ngoài ấy, thì là cái đối diện cái buồng 5 các bạn nhìn chéo ra cái khu khám đồ của tự giác, thì là những con vợ ở bên trong là các bạn độc mắt lợn mắt quạ đấy, là người ta tia ra người ta soi được là những cái mặt hàng đẹp đẽ, ngon lành thì là tự giác nó hớt tay trên đấy các bạn, nó đi chợ hết rồi, nó hội chợ hết rồi. Mà còn lại những cái mặt hàng nó không ra cái gì cả. Mà vì vậy khi bước vào trong buồng giam các bạn, những cái túi đồ của anh phạm nhân mới này các bạn, còn nguyên, không có cái vẹo gì cả. Nó không thèm lục lọi, không thèm đói hoài, không thèm để ý gì. Nhưng cái anh lính mới này các bạn, rất là ngu, đã từng đi trường đi trại rồi, không hiểu gì về cái luật của nhà tù. Các bạn, sau khi điểm buồng xong các bạn nhé, lúc bây giờ anh Tốn Ga bắt đầu anh lôi ra, anh nói chuyện. Nếu như bình thường ra các bạn thì thôi cứ để nguyên cho anh ấy, làm cho một vài cái luật thì người ta cũng thôi, người ta cũng cho qua thôi. Nếu dù cán bộ người ta có gửi gắm thì những anh cầm buồng các bạn thì người ta cũng chỉ làm một vài cái thôi, gọi là, có lệ thôi. Chứ bởi vì người ta đã chứng kiến, người ta nhìn vào anh ấy đã bị một trận, cái anh phạm nhân mới là bị một trận sinh hoạt Tuét tuét là loe ở ngoài sân trại này các bạn. Nó không khác gì như là đuổi gà đuổi vịt ở ngoài này các bạn. 5 6 thằng tự giác và 3 4 ông giáo đó các bạn cui vào táp lô cái anh phạm nhân mới rồi. Thì tất cả những con vợ, những anh em ở trong buồng giam các bạn, những ông tướng tượng, đấy, và lái xe lái cộ người ta nhìn thấy được như vậy rồi, người ta cũng cảm thấy là người ta có tí lòng thương rồi các bạn. Nhưng khi vào đến buồng giam các bạn, cái anh phạm nhân mới này rất là dốt. Lại bật điển theo cái kiểu là ý là găm cắm được ít đồ chơi vào đến buồng giam các bạn, và cũng giá cả thể hiện là thế nọ thế kia các bạn. Thì thực sự các bạn này, với anh Tuấn Ga ấy, là một người người ta tù già rồi, người ta đi quá ăn cơm tù quá nhiều rồi các bạn, không nhớ nổi là bao nhiêu tăng tù nữa các bạn. Khi người ta nghe được những cái lời giá cả như vậy các bạn, và anh ấy từ trên sàn, góc sàn các bạn, anh phi xuống và anh ấy đánh. Thực sự các bạn là số anh phạm nhân này cũng đen, mà anh Tuấn Ga cũng đen các bạn, chỉ là người ăn ốc, người đổ vỏ thôi.
Đấy, và sau khi các bạn anh sinh hoạt, anh Tuấn Ga này, anh sinh hoạt cái anh phạm nhân này, nó căng tay quá, căng đòn quá các bạn, và anh phạm nhân này lịm đi và đăng suốt các bạn. Thì ở cái thời điểm đấy thì các bạn biết là đã trong buồng giam anh Tuấn Ga anh là khét tiếng nhất ở cái khu vực kiên giam đó rồi, và trong cái nhà chờ tàu rồi các bạn. Thì tất cả những con vợ bà con nhân dân tệ các bạn, coi như là có mắt như mù, có mồm như câm, có tai như điếc các bạn. Thậm chí là cái anh phạm nhân đấy đang suốt các bạn biết là mất mấy ngày rồi các bạn nhé, tối đến nằm ở trong buồng giam các bạn, nằm lẫn cùng với những bà con nhân dân tệ các bạn. Tất cả những bà con nhân dân tệ các bạn biết là nằm nguyên, không ai dám hé ra một câu nào, không dám môi hở răng lạnh với bất kể một ai. Mặc dù có những người anh em bà con nhân dân tệ các bạn nhé, là có cơ hội ra ngoài thăm gặp ấy, có cơ hội để báo cáo với cán bộ ấy, nhưng người ta không dám các bạn. Bởi vì người ta phải lo cho bản thân người ta. Nếu như không may có chuyện gì xảy ra mà cán bộ người ta biết các bạn, thì bản thân cái anh phạm nhân ấy được thăm gặp đấy các bạn, là người ta cũng hiểu được là chỉ có là người ta bảo với cán bộ, báo cáo với cán bộ thôi thì sẽ bị anh Tuấn Ga, anh sẽ trừng trị như vậy. Bởi vì anh đánh người các bạn, anh luột, anh sinh hoạt phạm nhân các bạn biết là có tiếng tăm ở trong cái nhà án 7 hoặc là trong trại giam của tỉnh em các bạn. Mà vì vậy các bạn biết là những anh em bà con nhân dân tệ hoặc là đến những sĩ quan, những lái xe các bạn biết là bắt buộc phải cắn răng cắn lợi, phải chịu, chấp nhận là ban ngày thì dựng cái phạm nhân đấy gọn ở một chỗ và cứ sinh hoạt bình thường các bạn. Và đến buổi trưa và buổi tối các bạn lại hạ cái người phạm nhân đấy xuống nằm cạnh. Thì các bạn bảo là những người sống bình thường như mình thì thôi, cứ ngày sinh hoạt và cứ đến giấc ngủ buổi trưa hay buổi tối đi, mình lại nằm cùng với một người chết, ai mà chả rợn mình, ai mà chả sợ. Và cái thời điểm đấy nó lại vào mùa hè nữa các bạn, nó vào mùa hè thì một vài ngày nó còn đỡ, nhưng đến 3 4 ngày các bạn, đến mùi nó bốc thối, hôi thối, nồng nàn nó bốc lên các bạn. Thì như thường lệ ấy là mọi ngày là cứ đến giờ vào buổi chiều là những ông giáo và hội ban giám thị các bạn, là người ta đi điểm buồng hàng ngày đấy. Thì, ngày xưa các bạn biết là những ông giáo và hội và bên ban giám thị là cán bộ là người ta chỉ có điểm ở trong buồng thôi. Thì là cứ vào đến buồng là một 2 ông giáo người ta đứng ở cửa buồng các bạn, là trưởng buồng người ta báo số các bạn, là tổng bao nhiêu số đi và cán bộ và tự giác người ta cứ đếm, cứ đủ đầu người là người ta ký vào sổ là ăn tiền ra người ta chốt cửa thôi các bạn. Và ròng rã trong vòng mấy ngày rồi các bạn, thì là những anh em phạm nhân mới này theo sự chỉ đạo của anh Tuấn Ga này các bạn là cứ dựng cái anh phạm nhân chết đấy lên và cứ dựng sát vào và bó sát vào để điểm các bạn. Thì các bạn biết là người trước người sau ấy, thì là người trước thì để cho cái anh phạm nhân mất này dựa vào trước và người đằng sau này các bạn đứng kẹp chặt vào và giữ lại cái người mất này các bạn. Thì coi như người ngoài không biết một cái gì cả. Cứ như vậy các bạn, ròng rã 3 4 ngày trời. Thì cái thời điểm nó là mùa hè các bạn, và vì sau nó bốc mùi lên, đến khi những ông giáo người ta bước vào đến buồng giam người ta điểm, đấy, người ta phát hiện ra là trong buồng có một cái mùi gì đấy, và sau khi người ta đuổi hết phạm nhân ra ngoài các bạn, thì là chật té ra là cái anh phạm nhân này chết các bạn mới lăn ra ngoài, vật ra dưới sàn các bạn. Lúc bấy giờ cán bộ người ta mới biết là cái buồng giam của anh Tuấn Ga này Luột lá cái câu chuyện đấy, xảy ra như vậy các bạn. Và đến bây giờ này, tiếng tăm của anh Tuấn Ga các bạn biết là những anh em nào trường trại rồi, tù tội rồi, không bao giờ không biết đến anh Tuấn Ga ở thành phố Thái Bình. Các bạn biết là anh cứ đi lại về, cứ đi về lại đi các bạn. Cứ về được khoảng vài ba tháng hoặc lâu nhất được 1 2 năm các bạn lại tiếp tục lại lên đường. Và sau khi các bạn biết là cái bản án của anh ấy thời điểm đấy là cái bản án của anh ấy là chỉ có 5 6 năm thôi, cho cái bản án là hình như là buôn bán ma túy thì bạn, hay tàng trữ ma túy thì em không lâu rồi ạ, phải hơn chục năm này em không nhớ. Nhưng sau khi anh gây tiếp đến cái vụ án mà sinh hoạt cái anh phạm nhân mới đấy bước vào buồng đấy các bạn, và dẫn đến cái hậu quả cái anh phạm nhân mới này đăng xuất khỏi cái trái đất này các bạn. Và cuối cùng anh xử thêm hơn chục năm tù nữa. Và sau khi anh trở về các bạn,
chỉ được ít bữa sau lại tiếp tục tái trường tái trại, và đến tăng 219 này thực sự các bạn em gặp tình cờ gặp anh ở trong giam cứu, thì thực sự các bạn là một người tù già rồi các bạn, mà được tiếng tăm, được những ông giáo hay là những tự giác các bạn, trật tự đấy, người ta kính nể. Vào đến buồng giam các bạn, thực sự các bạn là anh là VIP nhất của cái khu án 7 đấy. Đến tự giác hay những ông giáo các bạn biết là phải điều hành cho những ưu tiên cho anh các bạn lúc nào. Ở trong giam cứu em chia sẻ các bạn là bản thân anh là người có dao cạo Rinet các bạn, cứ 2-3 ngày một được cạo, hay được đưa tăng đơ vào trong buồng cạo. Thì em chia sẻ các bạn ở giam cứu đấy là cái xa xỉ, đấy là cái đẳng cấp của những ông tướng ở trong buồng các bạn. Còn ngoài ra nếu như không phải là anh Tuấn Ga hoặc là như những người khác các bạn, thì xác định trong giam cứu thực sự các bạn, những con vợ ấy, chỉ có dùng chỉ thôi các bạn nhé, xe dây hoặc là xe lông mặt các bạn, làm đẹp cho nhau chỉ bằng những sợi chỉ quần áo các bạn. Duy nhất chỉ có anh Tuấn Ga em phải dám khẳng định là được cán bộ các bạn, là người ta đưa lưỡi cạo, dao cạo Rinet và tăng đơ để vào trong buồng cắt tóc. Bởi vì là anh Tuấn Ga này, anh là một người tù già, anh quá nhiễm tù rồi các bạn. Từ cái ăn mặc hay cách lời ăn tiếng nói hay cái cuộc sống của anh các bạn, ăn ở của anh các bạn, nó không khác gì như là một người tù tù chuyên nghiệp các bạn. Về cái vệ sinh cá nhân của anh, cái tóc, cái tai, cái râu ria các bạn của anh ấy, thực sự các bạn là ít có người mà được như anh ấy. Từ cái quần, cái áo, em chia sẻ các bạn từ cái quần, cái áo, các bạn nhé, lúc nào cũng phải là gọn gàng, ngăn nắp, đẹp đẽ các bạn. Bản thân anh ấy khi bước chân vào đến buồng, khi anh cầm buồng các bạn nhé, là tất cả những anh em lính mới nào ấy, bước vào buồng giam ấy, là bao giờ anh cũng hỏi là những người anh em lính mới bước vào có biết khâu vá gì không các bạn. Nếu như anh em nào ấy mà biết khâu vá các bạn nhé, thì thực sự các bạn vào buồng giam đấy ở với anh Tuấn Ga thì là quá ok luôn. Anh rất yêu quý và chiều chuộng những anh em nào mà biết về may vá các bạn, hoặc là biết về nghề cắt tóc các bạn nhé. Thì thường thường những anh em biết về may vá, biết khâu các bạn nhé. Thì ở trong trại giam nên review các bạn là ở trong trại giam ấy, chủ yếu là người ta chỉ quần áo trại các bạn, người ta khâu bằng tay các bạn, khâu bằng kim chỉ thôi, nhưng nó khâu không khác gì như ngoài xã hội các bạn. Ở ngoài xã hội người ta may 10 nhưng ở trong tù các bạn, người ta khâu cũng phải đẹp tầm 7-8, từng đường kim mũi chỉ của người ta rất là đều đặn. Các bạn biết là anh Tuấn Ga vào đấy anh tuyển trong giam cứu các bạn nhé, thì có lính mới vào ấy, là anh tuyển người nào biết khâu vá các bạn, là sẽ khâu cho anh bộ quần áo trại, quần áo sút trại các bạn, rồi khâu từ cái vỏ gối. Còn nếu như tàu bè được chăn nhiều các bạn, hay là quần áo nhiều thì anh sẽ bảo những người anh em ấy là sẽ khâu cho anh một cái bộ vỏ đệm các bạn, vỏ đệm Juve đấy, hoặc là những cái chăn Juve, hoặc là những cái gối Juve các bạn. Coi như là một bộ quân tư trang, chăn ga gối đệm các bạn, quần áo đúng là phải là Juve các bạn. Bởi vì, anh là một người tù già, tính anh quá kỹ tính các bạn. Mà vì vậy các bạn biết là anh bước vào trong buồng giam các bạn biết là đầy đủ, chỉ cần một thời gian sau thôi các bạn, dăm bữa nửa tháng thôi, thì những cái đồ vi phạm trong buồng anh các bạn là không thiếu một cái gì cả. Anh sẽ quan hệ và móc nối đầy đủ. Vấn đề đầu tiên của những tù già ấy, bao giờ khi bước vào buồng giam các bạn, là người ta cũng nghĩ đến những cái đồ vi phạm. Ví dụ như thuốc lào, bật lửa, điếu đóm các bạn. Rồi sau đó những cái thứ đấy người ta đáp ứng được rồi các bạn, và người ta sẽ nghĩ đến những cái vấn đề về cuộc sống may mặc và gọi điện gọi đóm về nhà các bạn. Mà vì vậy các bạn biết là trong trại giam ở tỉnh Thái Bình em các bạn, nói đến anh Tuấn Ga, những anh em phạm nhân nào các bạn đến những ông giáo các bạn nhé, những anh em phạm nhân nào mà bước qua trường trại rồi ấy, hoặc là những ông giáo đã từng công tác ở đấy các bạn nhé, thì 10 người thì 10 người đều biết cả về con người anh Tuấn Ga này. Đến năm 2019 em gặp lại anh ấy, thực sự các bạn là vẫn là đẳng cấp, nó vẫn là như vậy các bạn. Vẫn có lời ăn tiếng nói trong nhà tù, từ ở trong án 7 thì ở thời điểm đấy là em bước vào nhà án 7 lên chờ tàu thì gặp anh ấy, anh đang ở dưới cái buồng dưới điều tra. Bởi vì anh cái năm 2019 ấy, anh ấy dính cái vụ là Mai Thúy gì đấy với
đám vụ nhà ông, nhà bà Trang Bình ở trên thành phố các bạn, về cái vấn đề là Mai Thúy đấy, bà trùm luôn ở ở Thái Bình các bạn. Và anh có dính dáng liên quan đến cái vụ án đấy. Và sau khi cái bản án em không nhầm là cái bản án của anh là 5,5 năm hay là 8 năm, 8 năm của cái bản án năm 2019 của anh các bạn. Và ở trong đấy các bạn biết là anh sống các bạn biết là với cái bản án 7, 8 năm hay là 5, 6 năm các bạn nhé, hay là 10 năm chẳng hạn, người ta vẫn cứ hồn nhiên, người ta vui vẻ như là bình thường vậy. Người ta không nặng nề, người ta không quan trọng là cái vấn đề là nghĩ đến án từ hay là thế nọ thế kia cả các bạn. Nhưng đặc biệt một cái, người ta ghét nhất các bạn, với một con người như của anh Tuấn Ga các bạn, anh ghét nhất vào trong sống trong buồng giam ấy, có những thành phần nào mà tráo trở, nói kiểu lá mặt lá trái các bạn, nói kiểu nước đôi các bạn, là anh cực ghét. Thì cái thời điểm đấy cái trường hợp đấy, lá mặt lá trái mà sống theo kiểu quai guốc, thì ở cái thời điểm đấy, đúng năm 2019 ấy, em chia sẻ các bạn là có ông vĩ già, mà trong cái câu chuyện em chia sẻ các bạn là cái ông già mà có 13 cái tiền án trộm cắp tài sản các bạn, thì là đúng cái năm 2019 đấy, cái ông vĩ già này lại vào đúng buồng anh Tuấn Ga. Thì là ông vĩ già này cũng biết về anh Tuấn Ga rồi, thì cứ sống theo cái kiểu là đã quen biết nhau rồi các bạn, rồi, kiểu, lấn sân ấy. Sống lâu ngày rồi tù, sống lâu ngày rồi mọc đuôi lên các bạn. Và bon chen rồi nhặt nhạnh các bạn, thâu tóm những cái đồ dùng ở trong buồng giam ấy để dành sau này để lên trên trại lớn. Bởi vì ông vĩ già này ông cũng là một người tù già rồi, ông từng có mười mấy cái tiền án này các bạn. Ông từng có mười mấy cái tiền án rồi, mà gặp anh Tuấn Ga này nữa các bạn, thì một đằng là người ta có lời ăn tiếng nói thực sự, một đằng ông chỉ là một người tù già thôi. 60, 70 tuổi rồi các bạn. Làm gì có cái vẹo gì nữa. Vào trong đấy chỉ dựa hơi anh Tuấn thôi, chỉ dựa hơi của anh Tuấn Ga thôi các bạn, chỉ dựa hơi của anh Tuấn Ga thôi. Nhưng dựa vào cái sự ảnh hưởng của anh ấy mà làm những cái việc nó quá trớn quá, mọc đuôi quá các bạn, bòn góp và nắn nót những cái đồ đạc ở trong buồng để dành sau này mang lên trại giam. Và cuối cùng các bạn, gần đến ngày chuẩn bị đi trại rồi, các bạn nhé, còn khoảng 2, 3 tuần nữa đến ngày đi trại rồi, và anh Tuấn Ga anh phát hiện ra một lần anh đi thăm gặp về các bạn, và mất một ít đồ đạc và được những người anh em ở trong buồng người ta bảo các bạn. Và cuối cùng, đấy, người ta liên hoan các bạn, cho ông vĩ già này một trận và cùng phải chuyển buồng. Và cái bài học của ông vĩ già này khi lên trên trại lớn rồi các bạn, chính những người anh em người ta ở cùng buồng người ta chia sẻ, người ta kể lại, hôm đấy các bạn biết là anh Tuấn Ga anh đánh cho một trận và anh bắt các bạn úp mặt vào nhà vệ sinh, bắt ăn vứt các bạn. Bởi vì là anh ghét nhất là con người sống quai guốc, sống theo kiểu là lá mặt lá trái và sống kiểu lâu ngày để mọc đuôi. Mà vì vậy các bạn biết là ông Vĩ này là cái tăng tù của ông ấy, thực sự các bạn, đợt vừa rồi ấy, là gặp anh Tuấn Ga là một người có tiếng nhất từ trước đến giờ trong nhà tù các bạn, mà dám hành xử như vậy và cuối cùng phải nhận một cái hành động và một cái cách xử lý của anh, thực sự các bạn nhớ đời luôn, ở cái tuổi 70 như của ông Vĩ già này. Và câu chuyện ngày hôm nay em chia sẻ gửi đến quý vị khán giả về anh Tuấn Ga các bạn, trong nhà tù cũng như ngoài xã hội các bạn. Nếu như ở nhà tù, ở dưới trại giam, tạm giam tỉnh Thái Bình các bạn, nói đến cán bộ hoặc là những anh em phạm nhân các bạn, ở tỉnh Thái Bình thì nói đến 10 người thì 10 người đều biết về con người anh Tuấn Ga này. Và câu chuyện ngày nay em chia sẻ, em gửi đến quý vị khán giả về anh Tuấn Ga ở thành phố Thái Bình để mọi người hiểu được về cuộc sống trong trại giam các bạn. Có nhiều những con người ấy, người ta sống theo cái kiểu là nằm đâu cũng là nhà mà ngã đâu cũng là giường, ở đâu cũng là cuộc sống các bạn. Ở đâu người ta cũng sống theo cái kiểu phong cách và cái cá tính của người ta. Mà vì vậy các bạn, anh đã sống theo kiểu phát xít và sống theo kiểu tù già phát xít ngày xưa, bóc lột ngày xưa ấy. Và cuối cùng anh cũng phải trả giá cho những cái hành động của anh khi mà anh quá trớn đấy, làm luật cái anh phạm nhân kia để anh phải đăng suốt khỏi cái thế giới này, và cùng phải cộng thêm cho anh cái bản án là hơn chục năm nữa các bạn. Tổng hình phạt cho cái bản án của anh là gần 20 năm cho cái
tăng năm 209 210 các bạn. Và câu chuyện ngày hôm nay em chia sẻ gửi đến quý vị các bạn đến đây là hết. Một lần nữa em xin chào 185 người đang có mặt trên livestream của em vào tối ngày hôm nay. Em chào anh Việt Nam nhé. Anh chào Trang Nguyễn Thị. Cháu chào cô Băng. Mình chào bạn Tú Nguyễn. Vâng, trước khi xuống live thì có quý vị khán giả nào có câu hỏi thì cần em trả lời không? Em sẽ trả lời tất cả các câu hỏi của mọi người ạ. Vâng, cháu cảm ơn cô Băng. OK, anh cảm ơn Trang nhá. Vâng, em cũng mong mọi người thông cảm với em là trong lúc em đang tập trung vào cái câu chuyện thì em cũng có nhìn những cái comment ở trên màn hình của những mọi người đang bình luận và nói chuyện với nhau rất vui vẻ trên đường live của em. Em rất là cảm ơn tất cả mọi người ạ. Chào bạn, Tân Văn Lê nhá. Vâng, không có quý vị khán giả nào có câu hỏi thì cần, em trả lời, em xin phép được, xuống live tại đây. Một lần nữa em xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và khán giả vào những video lần sau nhá. Xin thân ái chào tạm biệt tất cả mọi người ạ. Rồi.